Người có tổ chim đổ có nhành, người hiền chúa rạng dạ đành tùng quy. Con dầm con cởi cũng đi một đường, đứt dây mũi mới lũi vô giường. Đụng cây đụng cội không đường mà đi, của không ăn của không làm ăn quỷ một khi. Rồi đây tới đó điếc tai đứt đầu. Đau trí huệ lòng dấp vọng cầu, miễn cho chúa rạng công hầu tạc bia. Của bá gia mặc sức phân chia, rồi đây có sức nói lia miệng người. Buồn thời buồn nhiều việc, tức cười là cũng như buồn, cái tiếng tức cười này á, nghĩa là tức là nước, cũng như là tức cười, cũng như cười là Phật Di Lặc cũng cười, cũng như buồn mà nhiệt nước, như mà nói tiếng Việt mà ra tiếng Campuchia là cũng như là tức là nước, tiếng Miên là nước. Tức là nước là chứ không phải tức là tức nước, không tức là nói chuyện việc nước, nói chuyện việc đất nước nha. Buồn thời buồn nhiều việc, tức cười là ông Phật Di Lặc cười đó. Buồn là ông tiếng tức là nước, bó mở gì ông nói tiếng Việt mà tiếng Campuchia đó, nói chuyện đất nước nhiều việc tức cười nè. Của thiên trả địa e người tiêu tro, tội của người nghĩ tội vô cùng, tội nhân phạm Phật chẳng dùng một ai. Lòng vọng cầu Phật tổ dân, lòng vọng cầu Phật tổ như lòng vọng cầu thấy Phật Như Lai. Thời người mới biết tội ai ít nhiều, kẻ vong sư phản đạo phế triều. Của quạnh tài tích để mấy bồn, cảm thương kẻ hớn người hồ thiết tha. Chốn ngai vàng dựng đạt Âu Ca, đờn độc quyền chiếc chẳng đồ, đờn độc quyền chiếc chiếc thế chẳng dài. Chiếc thân chiếc bạn chiếc hoài lẻ đôi, đời nghĩ đời ba bực khó thôi. Một giây ba bực làm tôi cực hoài, người cầm kỳ thi quả hớn hài. Dầu khôn thứ mấy chữ dân thiểu lời, người trên nói dưới dễ ra lời. Việc vấy mà nói phải ở đời phải lo, thấy việc đời lòng đói phải no. Cò ma giữa mé khỏi lo lạnh lùng, tôi làm biến nói chuyện tầm khùng. Điên điển đỏ mắt xưng hùng với ai, có người nào đặng cá quên nôm. Người ở đời ai cũng ăn cơm, ai cũng muốn làm Phật làm trời. Lời Phật không nói, lời Phật không kể, kể lời ma không. Phát cụm cỏ mới thấy ngõ rừng, mắt ngơ tai điếc minh tâm kế kỳ. Hổ phụ lưu danh hổ tử lưu bì, làm sao để tiếng biên thì ngợ danh. Mới rằng quân tử khôn lanh trên đời, thương nhớ thay lời Phật dạy lời. Du tồn cốt cách Phật trời ái ăn, lập kỳ đạo ái đạo ký thân. Ngồi buồn nói chuyện minh mông giải buồn, hậu gia định tay trước đi xuồng. Chủ nhắc chiếc xuồng chiếc ghe hoài đó. Việc bất minh chứng có thánh thần, đêm năm canh hỗn thức chẳng yên. Lẽ trời chưa dậy biết mình làm sao. Hội này khác thể chim bao công hầu, mai một chút rủi chịu ngàn sầu. Một chút rủi một chút thì mai, tiêu đầu loạn gạch mới hai việc đời. Khó nổi than việc khó hỡi trời, hai đường quả phước đổi dời về ai. Di Đà thọ ký cho ai thì nhờ, làm lành niệm Phật mà chờ hội sau. Trong ơ sống thác đức ông ra đời, có hào quang chói rạng sáng ngời. Muôn dân khùng cụ lập đời mới an, như muôn dân khùng cụ cũng như là lập đời mới an. Khùng cụ là cụ hồ đó, đó là muôn dân khùng cụ lập đời mới an. Nước Nam Kỳ như bực tượng tranh, mái thiên cơ diệt khéo nước mình.
nam thanh nữ tú nhất tình chia công. Ăn ngồi thư tự chí long nữ tình, hội tề công sở nhất tình quốc gia. Niệm trời niệm Phật quốc gia an hòa, điều thời niệm Phật Di Đà công phu. Kỷ dậu trước thầy ra độ đời, giáo răng bá tánh không lời nào nghe. Tới việc này thấy việc bể ghe đó, ông nhắc cái ghe nữa đó, ghe chiếc thuyền rộng đó, là chiếc ghe đó, ghe thuyền của ổng không đó. Khuyên lòng bá tánh chồng tre đương hồ, kiển Long Châu sao có hai hồ. Trời xanh giúp dựng cơ hồ hớn ban, việc trước lo lo trước một mình. Giếng bồi cạn chí dốc đào sâu, thả trà nhữ cá để sao độ ngài. Trâu của chợt Nam Việt bắt cài, khỏi xu khỏi thế khỏi rài lao đao, khỏi biển khổ khỏi chốn non cao. Chớ đem lòng phụ bạc đất đồng, chê nước giếng muốn uống nước sông. Nước nào cũng nước đây không ép lòng, há tu giữ dạ giữ lòng giữ thân. Người giữ đạo giữ nghĩa giữ nhân, khá đốn tre cốn lại một bè. Chí quân tử phải giữ hiếu trung, sông ngang sông dọc tại lòng Phật tiên. Phật chẳng ghét kẻ khóc người cười, ghét tâm ghét tánh ghét người bất minh. Phật không ghét niệm Phật tụng kinh, mặc thế tình tranh vất anh xưng hùng. Kẻ tu núi người ở ruộng sâu, hội này chư quốc chư châu tranh tài. Tri kim tri cổ tranh tài tranh công, người thời không cánh không lông bay rài. Tưởng ơn Phật phải nhớ ơn Thầy, soi gương mới thấy đêm ngày kiếp hung. Soi lòng cho biết kẻ hung người hiền, kẻ tốn bạc người lại tốn công. Chừng nào cọp đậm quá lông đền bồi, việc không thấy nói trước cho rồi. Kẻ một chỗ người ở một nơi, lần hồi đem lại thăm hơi bạn lành. Phật đem hiệp lại người lành vi tay, chữ nghĩa thì ít lý nai cao kỳ. Nắng Phật địa bụng lớn chì bì, tay cầm điếu thuốc tiền thì một quan. 80 mới có vậy mà con so, một muôn tri hậu tuổi người so le. Trong hai muôn biến đổi khá nghe, còn sanh còn tử so le lập đời. Là so le này là tiếng Campuchia, so le này cũng như là cái chinh Campuchia, nó có cái đền thờ cũng như cái thờ cái theo cái cũng như nó cắt những nhỏ nhỏ như là cái kêu bằng gì tùm tù, cái tùm tùm đó là cắt nhỏ nhỏ đó, như cái cốc gì đó cắt đó kêu là thờ mà so đó đó. Còn sanh còn sử thử so le lập đời đó, là cũng như ổng là biệt danh của ổng, ổng là cũng như là cha là nhiều biệt danh, thành ra cũng như là người ta đâu có biết hết đâu. Còn sanh còn tử so le lập đời, lập trường sanh một kiển Phật trời. Thinh không biến quá theo trời, thinh không biến quá theo thời Phật tiên. Mười người thì cũng lo riêng về mười, mười sầu mười thảm thương ôi thân người. Ngày sau răng trắng như người biển Quảng Đông, nội châu thân không có mọc lông. Tóc dài da trắng phụng lông dạng hình, nói việc loạn phải nói việc bình. Lẫn như cái con người của mình, như người của tôi đó, lẫn như nó giấu tôi nè. Nội châu thân là không có mọc lông là con người của mình đó. Tóc dài da trắng, đó là thấy tôi không? Đó tóc dài da trắng, không nói tả từ cái tóc của mình luôn. Tay nói cái tóc như nè, tóc dài da trắng phụng lông dạng hình, đó là con người của mình. Lẫn như luôn, châu thân không có mọc lông là con người mình đó. Chúng sanh là thân của Phật đó, ý là cha ông nói gì đó, cũng như nhiều người khi mà mình học hết mình biết. Tóc dài da trắng phụng lông dạng hình nè, nội châu thân thì không có mọc lông, mà tóc dài da trắng phụng lông dạng hình là cái dấu của mình đó. Nói việc loạn thì phải nói việc bình, sợ người thân thể trong sình cá ương. Xét trong trời nhiều nỗi thảm thương,
đa ngôn, đa ngữ, đa ương dân trời, ở đa tâm đa dạ khổ đời, ngày sau răng, ngày sau con mắt con trời trong go. Làm lành niệm Phật, Phật lo cho mình, chớ lo việc nổi sấm thình lình, bây giờ lo việc tâm tình tu thân, việc phong thần như thể ra thai. E sao trần thị sai rằng lâm chung, chớ tin ngay mắt kẻ thiệt thà, thiệt mà không thiệt phá nhà phá quân, đời lộn kiếp ăn nói bất tưng. Việc xa chưa thấy việc gần chưa hay, thấy cuộc đời khó nổi thở than, mười sầu phố ngói tiêu tan có ngày, hết dinh tới nhục ăn mại sướng hơn. Trước ai tỏ sao lại ơi bài, nghĩ có thân thì khổ giới thân, qua mặt thế không không sợ tội triều, qua mặt thế không sợ tội triều, ăn chung tiền của tội nhiều mình mang. Bạo tàn tàn bạo dọc ngang nối dài, thỏ thuận hờn xanh thỏ thuận hoài, phụ từ tử hiếu lâu dài quốc gia, Phật sanh Phật ma lại sanh ma, hạ nguyên tận thế Phật ma lộn cuồng, vui đồng bạc đi lạc lòng buồn, đa ngân phá lực thơ tuồng sạch trơn, si kim nghiệm cổ thất sơn minh tình, có vui chi thông thả một mình, muốn cho có đó hiệp tình có đây, gian tham bớt bớt tà tay thờ chừa, định giới trung hiệp lại sao dừa, nông phu ẩn sĩ cài bừa náo đựng, đừng đem lòng thương hại hại thương, đời này thương ghét quan ương hai lòng. Sa lao sao bụi chợ chập chồng gian nan, lòng muốn cho quốc trị gia tề, liều mình như thể lý hề thở xưa, liều mình chết đó như cha đó. Ông nhắc lòng hết, ông chết đó, nhắc cái đoạn mà liều mình như thể lý hề thở xưa, cõi trần gian dạ, cõi dương gian trung nịnh mấy họ đời, sớ tâu hoặc sớ tâu hoàng thượng sử thời quán ân, cầu trời khẩn Phật sử phân dương trần, hội tân hội ân tiên thánh âm thần chiếu tri, cầu tiền giảng trở lại một khi, vọng cầu hậu giảng chiếu tri chánh tà, lòng vọng cầu Phật tổ ông bà, Như Lai cứu thế chánh tà hạ nguyên, cũ ngã bác có nổi nhị sơn, anh chí anh hùng lập chí cho bền, sông ngang ngay thẳng vô đền Vũ Sơn, hội lành nở bỏ thất sơn sao đành, gái khôn kiếm chốn trai lành nương thân, trai thờ trí huệ gọi thân trai lành, người niệm Phật lòng Phật, người niệm Phật lòng người, người niệm Phật lòng Phật để dành, cải tà quy chánh dạ đành bao lâu, lời ngu nói dại nhị tiền nhất căn, thiết tình chí để đường dương tầm hiền, thở cụ đô tạc chữ di tiền, muôn dân xài xí chớ phiền nhục dinh, phải xét ra tỏ lẽ chánh minh, việc nào tà dạy âm binh chứng rài, trên trời trên Phật trời cứu độ hội này, dương gian nhãn nhục khổ thầy gian nan, người sao người ta sao mình vậy khó an, ruột không ruột Phật sách bỏ ra, ai mà chỉ tính ngoài da đem vào, người dân lạ mặt đem vào lòng thương, Phật dụng lòng lòng Phật Phật thương, dụng tâm dụng tánh quan ương bạc tiền, khổ bao nhiêu khổ bạc tiền nhọc lo, chẳng thà đói nhịn đói nằm co, của người thọ thực ăn no tức lòng, cái đồng bạc vẽ đủ giáp dòng, vẽ phải vẽ quấy vẽ lòng dại ngay, vẽ nam việt vẽ tới đại tây, vẽ duyên các món vẽ thay không còn, nhiều đồng bạc cải lạ Sài Gòn, chừng nào hết bạc không còn một manh, ngày sáu khắc đêm lại năm canh, cải quê cải dại khôn lanh nổi này,
cãi lời tớ cũng cãi lời thầy, cãi bao nhiêu cãi quá rầy hết trơn, trải biển khổ báo bổ người ơn. Chừng nào pháo nổ tho sơn mặt điều, ơn đền nghĩa trả phỉ lòng bá gia. Phật hội đồng dạy bảo thốt ra, người điều hằng nói rằng ma lực cười, tôi tà con mắt ngó người Phật ma. Chừng nào tới đó quỷ ma thác nhiều, lại chùa công che trại cắt lều cắt lều. Tam niên giáo đạo phá kiều quê rơi, quê tàn rồi đây đó thảnh thơi. Tiếng cười nói là tiếng biên thì, chữ bủ sơn sao thiệt chữ son. Có ai mà nghịch mạng như tay, sao chẳng nhớ tiền thổ hội, tiền thổ hội tề. Con sải mà đặng làm quan mấy đời, ơn cao lãnh người chớ dậu quên. Rừng nho bậc phụ bạc không nên một người, biển thánh minh như thể vàng mười. Ơn ngôn giáo đạo mặt người khen chê, trước xem đèn gần hiệp kiển quê. Đạo màu chánh lý phu thê thịnh hòa, lỡ ruột non cũng lỡ ruột già, lỡ báo hiếu cũng lỡ lập thân. Lỡ bề ruộng rẫy lỡ thân của người, lỡ cuộc lỡ ngủ lỡ thức lỡ người giàu ra. Lỡ diệt Phật cũng lỡ diệt ma, lỡ bà con ruột lỡ cha hai bề. Lỡ làm tướng cũng lỡ làm hề, lỡ đi cho dứt lỡ về cho an. Lỡ qua Tây Quốc lỡ An Nam Kỳ, lỡ sanh lỡ tử lỡ thì người ta. Con trời cháu Phật lỡ ra hội này, lỡ người giữ đạo lỡ dùa hương tiên. Lỡ trời lỡ Phật lỡ tiên lỡ phàm, lỡ nằm lỡ ngủ lỡ nằm lỡ, lỡ nằm lỡ ngủ lỡ thời công danh. Lỡ quỷ quái cũng lỡ đua tranh, lỡ người sạch sẽ hôi tanh là mình. Nghĩ càng đau mấy đoạn tâm tình, tưởng son phấn ai dè bạc dôi. Đường gian nan trời xét hỡi trời, Phật ơi hỡi Phật thương thời chúng sanh. Chí tâm mài sắc giá canh chuyên nghề, lòng dặn lòng thảo thuận một bề. Dựa nương đức Phật đặng về Tây Phương, độ bá gia khỏi chốn tai ương. Miệng lằn lưỡi mối cảm thương dân trời, đổ mồ hôi cho kẻ ở đời. Một năm chẳng niệm Phật trời một câu, miệng chửi lộn muốn chửi cho lâu. Tôi cuồng trí nói chuyện tầm khùng, kẻ tu mặn ghét người tu chay, tu chay ghét mặn không ngay tu nào. Ăn cơm niệm Phật chỗ nào cũng tu, nhà không phượng tự hai mùa xem minh. Xem minh là Chí Minh đó nghe, nhắc ổng nữa. 30 mùng 1 chánh minh nhất trường, 10 ngày 15 16 lập thường. Lễ quân đá gia nhất xuân dương, chánh ngoạc tháng tí an khương nước nhà. Thất ngoạc sơ nhất lễ bà chánh chung, lễ xuân quân đá chánh chung hai mùa. Lễ thượng quân gia kiếp tại chùa, lễ thượng quân rồi đó, này là vô lễ thượng quân luôn rồi đó nha. Lễ thượng quân. Lễ thượng quân gia kiếp tại chùa, lập chí trai tới chốn nhà bà. Võ văn luyện tập diễn tràng ứng khoa, vậy mới rằng tưởng Phật bỏ ma. Mê chi theo chốn Diêm La bỏ trời, người hữu trí năng đổi năm giờ. Nhiều tai nhiều quả nhiều đời hiển gian, kẻ gian lịnh một thở dọc ngang, dinh một thở nhục hạ tới già. Ngược xuôi thừa thiếu dinh mà bao lâu, chẳng bì theo xấu biển sâu quá rầm. Lòng ma hờn thú lòng rồng hờn tăng, Phật thi đức trào quốc thi dân. Nhân tùng thi chánh nhân tăng thi lòng, đây là thi đó nha. Nghe không đệ? Dạ. Thi đó. Để vô thi đúng không? Vô thi vậy đó. Kiển nào vui bằng kiển đất đồng, ở đây đổi dạng đổi hình thi ăn.
đổi người nghĩa, đổi thửa người nhân, nhân dân mới biết không, nhân dân thi đó, đổi qua đổi lại nhất thân tu trì, lỡ bề đức cố, lỡ thì đức cha, lỡ bà phước cũng lỡ ma ha, ma ha là đảng nhà nước đó, lỡ ma ha đó, lỡ hết sức, lỡ Phật ra mới bồi, lỡ trao má phấn, lỡ dầu mặt son, lỡ hoài lỡ quỷ thon dôn tấm lòng, người quân tử, người quân sư bảo hộ bao đồng, tam thập thê thiếp giữ lòng trường sanh, người khôn lanh lòng Phật bất tùng, việc thấy đó người phải lo âu, nước đà tới cổ ngập sâu ngục giò, vàng mười thấy đó giả đò ngó lơ, người không tưởng Phật ngẩn ngơ nỗi sầu, làm sao Phật độ Phật thương đặng người, ái chúng sanh ái tử chí mười, tử giai kỳ tử con người quỷ ma, con ma chẳng tưởng mẹ cha lời nào, con trời cháu Phật tinh minh tấm lòng, điểm nhan sắc nói việc bao đồng, liếc mắt xem nhiều kẻ hỗn hào, từ bi tưởng Phật người nào dấu thông. Nam mô Đức Phật, xin hết nay Nam mô Đức Phật, chào đồng bào khán giả nước trong nước ngoài. Nam mô Đức Phật.